Trong video này, tôi sẽ giải thích cho bạn biết bán khống là gì. Bán khống là hình thức thu lời từ sự sụt giảm của các tài sản như cổ phiếu, trái phiếu, vàng hay chứng khoán phái sinh. Có người gọi cách khác là đầu cơ giá xuống. Nhà đầu tư có thể đặt lệnh bán khống khi không có chứng khoán trong tài khoản. Thông thường, khi bạn mua một loại chứng khoán, bạn sẽ mong muốn cho giá của chúng tăng lên. Tuy nhiên, khi bạn bán khống, bạn sẽ mong muốn cho giá của chúng sụt giảm. Vậy bán khống hoạt động như thế nào? Chúng ta hãy gặp Mai. Mai phân tích được rằng ngân hàng BID đang gặp khủng hoảng tài chính và cô cho rằng giá cổ phần của họ sẽ giảm xuống. Để có thể thu lợi từ giả thuyết của mình, Mai quyết định sẽ bán khống cổ phần của BID. Cô gọi cho nhà môi giới của mình và đặt lệnh bán khống một cổ phần của BID. Nhưng vì Mai đang không có cổ phần nào trong tay, nên nhà môi giới sẽ cần phải tìm số cổ phần đó cho Mai. Nhà môi giới có thể tìm cổ phần đó ở nhiều nơi khác nhau, bao gồm từ kho hàng của anh ta, từ danh mục đầu tư của các khách hàng và từ những nhà môi giới khác. Nhà môi giới của Mai mượn được cho Mai một cổ phần của BID và sau đó anh ta bán nó trên thị trường chứng khoán. Cổ phần của BID đang được giao dịch với giá 100.000 đồng và số tiền đó sẽ được ghi vào tài khoản của nhà môi giới. Và phân tích của Mai đã đúng. Một tuần sau, thông tin ngân hàng BID gặp khủng hoảng lan rộng và giá trị cổ phần của họ giảm xuống còn 70.000 đồng. Mai gọi cho nhà môi giới và bảo anh ta mua lại cổ phần BID. Nhà môi giới sẽ dùng 100.000 đồng từ tài khoản của mình để mua một cổ phần của BID với mức giá 70.000 đồng. Sau đó, anh ta trả lại cổ phiếu đó cho khách hàng. Ban đầu, Mai bán cổ phần đó với giá 100.000 đồng và giờ cô mua lại nó với giá 70.000 đồng. Như vậy, cô đã lãi số tiền là 30.000 đồng. Mai cũng phải trả một khoản phí nhỏ cho nhà môi giới vì mượn cổ phần của anh ta. Bán khống là hình thức giao dịch chỉ dành cho những nhà đầu tư nhiều kinh nghiệm vì tính chất rủi ro cao. Nếu như khi mua chứng khoán, rủi ro của bạn sẽ chỉ đến một mức độ tối thiểu nào đó, thì khi bán khống chứng khoán, rủi ro sẽ không thể kiểm soát được. Tôi sẽ chứng minh cho bạn thấy. Nếu bạn mua một cổ phần với giá 100.000 đồng, bạn sẽ chỉ mất tối đa 100.000 đồng, vì đó là toàn bộ số tiền bạn bỏ ra để mua cổ phần đó. Theo lý thuyết, khi giá của cổ phần tăng lên đến vô tận thì số lãi của bạn cũng tăng theo. Còn nếu bạn bán khống một cổ phần với giá 100.000 đồng, bạn sẽ chỉ có lãi khi giá của cổ phần đó giảm xuống. Nếu giá của cổ phần đó càng tăng lên thì bạn càng thua lỗ nhiều. Và vì giá của cổ phần đó có thể tăng lên đến vô tận, nên đồng nghĩa với việc bạn có thể thua lỗ một khoản tiền vô cùng lớn. Trên thế giới, có những thương vụ bán khống nổi tiếng đã góp phần phá sản cả những ngân hàng lớn có tuổi đời hàng trăm năm. Có những lúc, các chính phủ đã phải ra luật cấm bán khống để bảo vệ các nhà đầu tư. Vì vậy, bạn cần phải nắm rõ các rủi ro có thể xảy ra trước khi quyết định bán khống hay không. Và hãy tham khảo ý kiến của các chuyên gia từ VN Investor để có được lời khuyên tốt nhất. Giờ đến lượt bạn. Bạn có nhận thấy thị trường chứng khoán Việt Nam có cơ hội kiếm lời từ việc bán khống hay không? Bạn sẽ lựa chọn tài sản nào trong nhóm vàng, chứng khoán phái sinh, tiền tệ để bắt đầu? Hãy cho tôi biết bằng cách để lại ý kiến của bạn dưới video này nhé. Và nếu bạn thích video này thì hãy subscribe kênh VN Investor để không bỏ lỡ những video tốt nhất về đầu tư và tài chính.